Rồi, ok rồi. Quay. Em bấm tạm dừng, chị đi bấm lại. Ủa vậy hả? Thôi ạ. Vậy giờ sao? Chị bấm rồi thôi chứ giờ sao nữa. Chị bấm. Với lại nãy giờ cũng không có gì You mà. also come in line. I think more good. Okay, so first I want to talk with them. I need you. Do you want? Do you want to learn real yoga? Yes. Okay, what do you want to learn in this? Cái gì trong cái này? Cái vòng này thì mình muốn học cái này nè. What do you want to learn in this? Cái gì á? Mở hông hay là ngã lưng ghi gì đó. Okay. Oh, answer me like this. Yes, we want to teach. First, listen me. We want to teach. We want to use real yoga in our teaching future. So we want to learn something with ball, with wheel that we can share sequence and some basic things. Thầy nói ý là thầy muốn nghe mọi người nói là muốn học về yoga để mà cho tương lai như vậy nó tốt hơn rồi học những cái cơ bản You understand? dạy được đó. Curious. I see you not much curious. Mọi người thể hiện cái sự là tò mò. Important thing, you should curious. You should see you will teach or not. Okay, so today we will work with sequence. And if you want to do, you can do deeply. It's okay, no problem. You are free for that. But I will share with you sequence first. Thầy chia sẻ cái buổi trước là mình có thể sử dụng nó rồi lưu ý nó thay cho nó phù hợp với mình nhất. Okay, sequence first. When you understand sequence, then you will ask me something if you want to ask. So, Hỏi gì thì mọi người hỏi. first a normal warm up with wheel. Đầu tiên là cái khởi động cơ bản với cái vòng. Okay, so in warm up you will target same muscles, activate them, strengthen them. Đầu tiên khởi động biết là mình kích hoạt cái cơ bắp của mình. Bắp nó. Then we can do warm up thì làm đầu tiên. Ở trước thì mình sẽ làm được những động tác nào nếu mà đẩy vòng về phía trước mình suy nghĩ Open shoulder. How? Yes. Okay, and go how to teach? là sao để dạy. Hít vào. Okay, okay. Tay sao thôi? Thở ra. Why you laughing? She joke? Did she joke? Mọi người đừng có cười tại vì chị Thảo đó nó y xa hơn đúng không? You should not laughing like this. When someone make joke, okay, should laugh. Khi nào mà người ta giỡn thì mình mới nên cười để ổng. Because she cute. You're not loving her. She is cute. It's not about cute. Okay. Nói đi. Hít vào. À, Thở ra, gặp người một chút. okay, okay. Sau đó. Trở về hít vào. Okay. Xong rồi. Okay, okay, wait. When you teach, same seat normal. Chăm. Môi bình thường. Okay. Hai tay. Vòng chuột. Vòng về trước nha, hai tay của mình. Okay. If you say hít vào, so hít vào. Hai tay lên. Căng tay. Đẩy vai lên. Lùi. Thở ra. Đẩy lên vào. Put palm on your wheel and slowly move. Look forward and stretch. And then slowly down xuống. Head down. Down xuống. Hít vào lên. Hai tay. Đặt tay lên. Đẩy lên. Dán. Ok, xuống, tay xuống.
by both front bending with shoulder stretch. Hai tay nâng tay lên. Dáng put some stretch your spine. Bài đầu tiên là bài làm gì trước đó. Bây giờ mình sẽ đưa hai tay lên để kéo giãn cột sống của mình nha. Tập trung lưng dưới, đẩy lên, lưng dưới, đẩy cột sống lên. Ok, and gập chuột. Stretch your shoulder, glute, neck muscle, and head down. Giãn cột sống của mình, cơ mông của mình, kéo giãn vai. Head vào lên. Bao nhiêu lần? 3 lần. 3 lần. 3 lần, 4 lần. After that we will do side bending. Đó, người nằm nghiêng một bên nha. How to side bending? Người lên nằm How Hít vào. will do? Wheel. Use wheel. Đưa vòng về bên phải. Okay. Hít vào, vươn hai tay lên. Rướn vai, đẩy ngực. Thở ra, đặt tay phải lên vòng. Nghiêng phải, đưa vòng ra xa. Mắt nhìn lên. Trở về, hít vào. Tiếp tục một lần, Okay. 3 lần. Nhìn ở đây. Số 4 là làm rồi. Thì lần 2 không cần. Vươn lên. Lần 2 bình thường. Tay lên vào, một tay lên. Đẩy cột sống lên. Vai trái đẩy lên, hít vào. Thở ra, siết tay, mở ra. Lưng dưới đẩy lên. Hít vào. Lên một tay, ok. Thở ra. Lưng dưới đẩy lên, siết tay. Hít vào, lên. Hiểu không? Thở ra, xuống hít. Mở ra này. Always push your lower back. Lower back, lift up. Not it down. Ok, lùi về. Tay trái, tay phải qua đầu, hít vào. Thở ra, lưng dưới đẩy lên, siết tay, giãn. Hít vào. Thở ra, lưng dưới đẩy lên, siết tay, hít vào. Thở ra. Ok, hít vào, tay xuống, thở ra. Why we do inhale, exhale? Xong mình lại hít vào, thở ra. Pin. Talk it according to science, like something logic, with logic. Speak it with logic. Mọi người có học hay khoa học hết nha. Why? Okay, try to speak out, no problem. What are you thinking? It's okay. When you inhale, you can use your core. When you exhale, you can relax. And what we'll do after that? After do this, what will happen? Like we said, inhale, it will active core, and exhale will reduce it. After that, what will happen in body? What is the benefit of that? Reduce belly fat. You can say something. Improve your digestion system. Say something. What will happen? Giống như thầy hỏi gì biết là sẽ tức là mình hít vào mình sẽ Good for your skin. Ok. kích hoạt loại nhiều hơn cái hệ tiêu hóa hoạt động thì cái gì đó. Tại sao hít vào thôi? Để tập trung vô tư thế chuyển động, tư thế What she said? asana. Okay. Tại sao? Hít vào thôi. Why? Khi mình hít thở mà nó đúng nhịp thì cái sức bền của mình nó giữ được. What she said? If you are doing in correct way, you exercise, you will save your
Me. My là từ đây. Tại sao biết work harder? Thứ nhất là tập trung động tác của mình. Đây là mình luôn cái sự tập trung Focus về for exercise. Ha. How biết rồi để xem của nhà nó. Tại sao biết work? Kích hoạt cái cơ thể để cho kéo giãn và tập trung vào cái tâm trí. I think I did not talk with this class about why we do yoga and why people do yoga and why every country accept yoga. Thầy chắc là chưa nói cho mọi người biết ở cái lớp này là tại sao người ta tập yoga, tại sao nên tập, tại sao mà ở đất nước này người ta chấp nhận yoga. Okay, so I tell you, try to remember this. We do yoga for increase our energy, balance our energy. Okay, in body have energy, we do yoga for balance Trong người that, của mình nó đã có năng increase lượng that. sẵn rồi, cho nên là khi mình tập yoga là để cho mình kích hoạt nó lên ở một cái mức cao hơn. What is energy? Mọi người đang hỏi What is energy? năng lượng. mọi người là năng lượng là cái gì? Năng lượng là năng lượng được không? Okay. Okay, in body have cells, tissue. According to research, is called energy. They create energy in body. And who have healthy cells, enough cells in body, so they feel healthy, fresh, energetic, happy, comfortable. And who have not healthy cell, not enough in body, they feel sick, uncomfortable, easy lose balance, easy lose emotion, something, many problems. So your cells, your tissue, your muscle is source of energy, and your digestive system and your breathing system help together balance energy. So when we inhale, we take oxygen. When we exhale, we take out carbon dioxide. So when we keep repeating it with deep breath, inhale and exhale. So you are helping your body to work, your lungs and your blood circulation. So purpose of doing during yoga practice, inhale, exhale, blood circulation also, and with blood circulation your lungs and heart work proper with two things, clean body and take inside oxygen. Is too much or okay? Ý của thầy nói là trong cái cơ thể của mình nó sẽ có những cái phần vi mô nhỏ như tế bào, liên thể của mình, cơ bắp của mình, những cái đó nó vẫn có năng lượng. Thì cái việc mà nó có năng lượng thì đôi khi nó cũng sản sinh ra năng lượng, nó cũng tiêu hao năng lượng. Thì cái việc mà mình sử dụng nó, mình kích hoạt nó thông qua cái việc tập luyện, ví dụ như khi mà mình hít thở chẳng hạn, thì mình hít vào thở ra thì mình sẽ sử dụng như cơ lõi của mình nó sẽ gần với cơ quan tiêu hóa. Còn cái việc hít thở thì nó sẽ kích hoạt, ví dụ như nó sẽ giúp cái phần tim phổi của mình nó khỏe hơn. Thì thông qua cái việc hít vào mình cung cấp oxy cho cơ thể của mình, thì lượng oxy trong cơ thể nó sẽ tiện thông qua máu, nó sẽ đi lên lõi khắp cơ thể, kích hoạt tuần hoàn máu tốt hơn, kích thích những cơ quan nội tạng bên trong tốt hơn. Nhưng mà những cái đó tốt hơn thì cái việc mà mọi người có nhiều năng lượng tích cực hơn, nó sẽ giúp cho mọi người cuộc sống cân bằng hơn, vui vẻ hơn, khỏe mạnh hơn. Khi mà người ta không có thực hiện được những cái đó, cơ thể của họ có một cái vấn đề gì đó thì họ sẽ bị gặp khó khăn trong việc hít thở, thì cái phổi của mình đôi khi nó cũng sẽ bị ảnh hưởng, khi mình sẽ cảm thấy mệt mỏi hơn, khó chịu hơn. Cho nên là cái việc mà hít thở của mình nó sẽ tăng tuần hoàn máu, tăng oxy trong cơ thể của mình. Đó, khi mình thở ra mình cũng đã đồng thời thải ra carbon dioxide, CO2, thì cái việc mà mình phải luôn cân bằng giữa CO2 và oxy mình nạp vào cơ thể. We understand cái việc mà mình sử dụng năng lượng, mình tăng năng lượng trong yoga là thông qua cái việc hít thở này, nói về mặt khoa học thì nó cũng sẽ giúp ích cho mình những cái vấn đề đó, tăng dung tích phổi, giúp phổi của mình khỏe hơn, tim của mình sẽ chịu đựng được tốt hơn. Okay. Focus also. Giúp mình tập trung hơn nữa. Okay, so we did side bending. So after side bending, we'll little bit stretch your spine. So then you will take the wheel back side. After side bending. Sau khi mình kéo giãn phần hai bên, mình sẽ kéo
Okay, so in here you will open, stretch your core, all muscles, Ở đây thì mình sẽ có cái giãn mặt trước your ribs also, của mình, cơ xương, cơ liên xương của mình. and you will activate your upper back, Cái kích hoạt cái phần lưng trên, thoracic spine. You will push up, kéo giãn của sống ngực, both hand down. hai tay mình hạ xuống Okay, đất. then inhale and just look back slowly and both hand over head. Try to look back. Hít vào hai tay của mình vòng ra sau, nhìn ra phía sau, cố gắng thẳng tay. And exhale, come back. Thở ra hai tay mình đặt ở vị trí cổ xoay, Head down like this little cầm bit. chặt rồi, gần chặt. Banari. Đây Banari. là cái khóa gì mọi người biết không? Khó Có sách Khóa có cổ. một cổ họng. Okay. Tốt cho cái gì? tốt cho tuyến giáp. Tuyến giáp. Good for thyroid. Your who have fatty neck. Good for them also. Nóng cổ chẳng hạn. Giảm béo à. Okay. Again, inhale Và vòng hai tay ra phía sau. and exhale. Come back. How many times? But 3 times. okay, 3 times and hold and then come back. Ở lần cuối rồi mình trở về. When you come back, so one time you will stretch normal front side. Khi mình trở về thì mình sẽ cố gắng đặt từ dưới từ từ. Okay, inhale, Hít vào, come back, trở về. and then you will just relax your leg. Thả bóng chân xuống ngoài đi. Rotate your feet. Xoay cổ chân. Both side. Xoay đều hai bên. 10 times, 8 times. Người lên. Butterfly. Okay. So now I will do one with you. Two things. One, I will share with you my class, and second, you will learn it how to make class. How to make class. Understand? How to make lesson. Thầy sẽ cho mọi người biết thế nào xây dựng cái cửa của mình nó ok. Okay. So for example, wheel is front side. So what we can do here? Chẳng hạn bây giờ mình sẽ chọn cái clip này mình làm cái gì giờ? Rồi. Any exercise, any asana, anything. Tập luyện. Làm rồi. Bây giờ Leg straight đi. Okay. ví dụ Hai chân. những cái biến thể mà ở cái vòng ở trước á thì mình làm được cái gì á? What we can do here? Janu Shirsasana. Anusasana là một chân co chân thẳng. Vậy đúng rồi. Okay, like this. Okay, so this time you thinking how? She thinking Paschimottanasana. She thinking Kurmasana. Same like this, Kurmasana. You want to think that this? Nhiều khi đối với nhiều No. người thì đặt vòng À. trước là mình có What? thể tập được Paschimottanasana. Okay, like this, you thinking this? Okay. Như là viên là làm rùa nè. But when you teach class, you have to make it in sequence, not directly. So first, easy, like this. Khi mình dạy chuỗi người ta thì mình cho người ta đi vào từ từ chứ đừng vào động tác đó liền. Understand? So first is sitting, basic. So one leg, not both legs. So right leg on the wheel. Mình sẽ để một chân lên, chạm cái phải lên cái vòng của mình trước. And your left leg little bit open outside your feet near the thigh. Chân của mình đặt gần cái đùi trong của cái chân phải. And lift your lower back up. Cố gắng kéo giãn cột sống mình ngồi thẳng lên. Okay? So in here, who will say any sequence? Ở đây thì có ai gợi ý cho thầy chuỗi bài nào không? Hít vào. Hít vào. Wait, you remember Hatha Yoga cơ bản? Ra. Chân. Hatha Yoga cơ bản tâm gì? Có một bài. Okay. See here. Muốn nhìn này, hai tay lên. Okay. Tay phải xô bên trái. Sang hàng. Side bending. If you can catch your big toe, okay. If cannot, overhead is okay. Hít vào, lên.
hai tay lên, tay trái xôn xao, hít vào đẩy mông lên, thả lỏng xuống, hít vào hai tay lên, gập chuột 5 vòng, bụng chấp núi, chạm chấp trật, thân trật, hít vào hai tay lên, hai tay xuống. You understand? 1 2 3. How many times? 3 times. Okay. And good forward. How many part of body will activate by this? Con heo. Hamstring. Giãn lưng, Ở đây cái gì? lưng, Lưng dưới. Lưng dưới nhưng ở đây side bending. Luồn. lườn, Okay. And why? Cổ tay, dán bụng, siết cơ lưng, gập chuốt thì hamstring, lower back also stretch. Vừa giãn bụng vừa kéo giãn lưng, vừa giãn từ sau, kéo giãn hai bên hông của mình, hai bên chén cơ chén bụng của mình, lưng đường của mình. Okay. Đôi bên. Ha, nói đi, đôi bên. Chị dạy đi chị. hít vào, hai tay lên, thở ra, tay trái xuống. đặt xuống sàn, Ừ. tay phải cố gắng kéo hết luôn, nắm được cổ chân trái, hít vào, hai tay lên, thở ra, đặt tay trái, Tay phải. Tay phải. Okay, đặt okay. tay phải Ừ. sau mông và nhấc mông lên, hạ mông xuống, hít vào, hai tay lên, thở ra, gập hết người về trước, hai tay nắm vòng, cố gắng cầm chạm vào chân, Okay. Tập trung ra nào đó. tập trung giãn ở cơ lưng kheo Và lưng dưới. và lưng Ra. dưới. Okay. Hít vào, Về. hai tay lên, Tay xuống. thở ra, trở về. Okay. Thả lỏng chân. One exercise. One sequence. Very small and very useful and very good. Sitting. Một chuỗi rất đơn giản, rất tốt. Đó. Chuỗi số 2. Second sequence. What we can do? Trước đây mọi người đã vừa tập xong chuỗi đầu tiên rồi, nó rất là hiệu quả đối với những người nào mà bị cứng người đó. Bây giờ mình sẽ qua đến chuỗi thứ hai. Okay. You will teach wheel yoga 1 week 1 time. Còn mình dạy yoga vòng một lần cũng được. Okay. So at least you should learn 2 to 3 sequence sitting. Mọi người nên biết từ 2 đến 3 phút ngồi của đối với việc mà mình dạy vòng nha. Okay. So I will share with you two what I teach always, and in future also I will teach. Thầy sẽ chia sẻ chuỗi của thầy cho mọi người để mọi người tham khảo. Okay. So one is this side bending, back stretching, hamstring stretching. Second one, leg wheel front, and I already teach you in morning class. Chuỗi này thầy dạy mọi người buổi sáng rồi đó. Biết không? Nhá. Gối lên, chân một chút lên trên cân bằng, nghiêng chân chạy lên chút một chút cân bằng. Left leg more forward near the wheel. Okay. Đôi thẳng thân chân, hít vào, thở ra, gập chuốt 5 vòng, bụng chấp đuôi, chạm chấp chân. Hít vào, hai tay lên, hai tay xuống sau, thở ra, hít hóa chân trái, đẩy mông lên, mỏ vai, siết mông, bật lên lên, thả lỏng xuống, hít vào, come back, hai tay lên, ok, tay xuống,
So both gập chuốc xào bao nhiêu lần? How many times in front bending and lift up? 3 times. Okay. Ví dụ 3 lần thì rũ ở đấy 5 giây. Rũ ở đấy 5 giây. After then chân trái lên, thân chân trái lên. Stretch your hamstring, chạm chân. Okay, nín thán. Bend your left leg. Good. Tay phải. Nâng bàn chân trái. Tay trái về giữa. In center, catch your big toe. And chân trái lên vài một chút. And twisting. Đẩy cột sống lên. có chịu thẳng lúc đó nha. Ok, come back. Sau đó tiếp tục chân. Xong rồi vòng chân qua luôn. Hai tay lên, both hands up. Twisting. Left hand, right leg. Tay trái, Phải nắm tay chân phải. trái chân phải. Của sào buông xuống, bước lên sào. Lưng duỗi đẩy lên, lift your back up. Đó, đẩy cái lưng dưới của mình thẳng nha. Vai thân hàn đẩy ngược lên. Hít vào, nín thán. Đôi bên, đáy. Xoay. Bước lên sào. Xoay lùi. Đẩy cột sống lên. Hít vào, quay lại, hai tay qua đầu. Gập chuột thở ra. Đầu xuống. Dán chân nhiều. Hít vào, hai tay lên. Hai tay xuống sào. Chân trái, cổ chân lên cổ chân phải. Ok. Hít vào, inhale, lift your hip up and balance your body. Đẩy mông lên, làm bước chân trái trên mây đổ. Đẩy mông lên. Xuống. Thẳng chân xuống. You understand? Can teach another side? Okay. How? Đôi bên. Một lần, ok. Đặt chân phải lên và chân trái lên vòng. Chân trái, cô chân. À đấy là gì? Gần Gót gót chân. À đấy là Cổ chân. Cổ chân. cô chân, ok. À đấy là gót chân là ở đấy, cô chân. Co chân phải. Hít vào. Inhale, tiếp tiếp. Vươn hai tay lên. Thở ra. Forward bending, Gập người về trước. catch your wheel, stretch your Hai hamstring. tay nắm lấy knee. vòng. Duỗi thẳng lưng. Cầm chạm chân. Cảm nhận cơ tam Continue. treo đang được kéo giãn. Trở về hít vào vươn Inhale. lên. Both hand back side. Tay Both hand. phải. Both Hai hand. tay đặt ra sau mông. Lift your hip up. Hít vào. Siết bụng. Đẩy mông lên. Open your shoulder more. Squeeze your upper back and stretch Mở your ngực, shoulder. mở vai. Lift your hip up more. And slowly come back. Thở ra. Hạ mông. Okay, it's 3 times. One thing. After then, Rồi. left leg. Tay Catch your left feet. hai tay nắm lấy bàn chân phải. Hít vào duỗi thẳng chân. Straight your leg. And then Kéo try to chân touch chạm, your. cầm chạm vào chân. Good. And stretch your hamstring. Good. Giữ lại. And after then, slowly bend. Thở ra. After bend, left hand. Tay trái. Nhìn ở đây, tay trái lên. Hít vào tay trái. nắm bàn chân phải. Nắm lấy cổ chân bàn chân phải. Tay tay phải phải. về giữa. Về giữa. Nắm buôn chân trái. Nắm cổ Buôn bàn chân chân trái. lên là Vặn good. xoắn. Ok, sau đó xoay. Vặn xoắn. Duỗi thẳng chân. Good. And then slowly come back. And your leg Trở về. on.
tay cho chân phải gác lên Bóp đùi chân trái, lên đùi. chân phải Bóp gác chân phải lên đùi trái. đặt lên đùi trái, À, hít vào vươn hai tay lên, thở ra tay phải nắm lấy bàn chân trái, vặn xoắn, cố gắng vặn xoắn sâu hơn, ok. trở Quay về lại. hít vào vươn lên, Hai tay. Đôi bên. thở ra gập Đôi người, bên. không không nắm tay này, Ok. thở ra đổi bên, tay trái nắm lòng bàn chân phải, vặn xoắn, mắt nhìn sâu, cảm nhận lưng dưới đang vặn xoắn sâu hơn, Quay trở lại. về hít vào, vươn hai tay lên, thở ra gập người về trước, hai tay nắm lấy vòng, You can cố catch gắng your cầm feet up chạm vào and stretch. chân, trở về hít vào vươn lên, Both hand up. That hai side. tay đặt ra sau mông, chân phải đặt lên Then- cổ chân trái, Mm. siết đùi, siết mông, hít vào, nhấc mông lên, Lift your hip up and right leg up. ai tốt, nhấc mũi chân phải lên, giữ lại, trở về hạ mông, Okay, relax. thả lỏng, Two. Third one. Can do something more? Còn làm lúc gì không khác ở đây? Biết thể nào khác ở đây nữa không? I am teaching you classes, lessons. I am not teaching you asana, okay? You already learning asana with another class. In here I am teaching you classes and lessons. So try to understand the sequence, the way class going. Vậy mọi người từng động tác riêng rồi, bây giờ việc của mọi người đây là quán xuyên nghĩ và xây dựng cái bài của mình, cái chuỗi của mình cho nó khoa học, logic. Anything to hear more? Rồi suy nghĩ là nó còn làm được gì ở đây nữa không? Think đi. Think. Suy nghĩ đi. Có làm được gì không? xong rồi nghỉ ngơi vặn xoắn, One shot thế nào? vặn xoắn, hai tay chạm, À. tay phải đặt sau mông, vặn xoắn. Anything can do. Okay. In next you need to use block also. With beginner you need to use block also. Chúng ta sử dụng cái gạch vòng của tiếng khó với họ. I share with you one more sitting. So that means you have 3 way to start class. Only feel yoga class. See here, just wheel shoot little bit, 35-degree angle outside, and both leg straight. Buổi tiếp theo là chia sẻ cho mọi người để vòng More open your leg. More open. As much you feel the deep stretch near the hip joint. để khi nào mình cảm nhận biết cái đùi trong của mình phải của mình Thầy. căng á. Okay, and both hip down. Okay, so in here we'll same style. Inhale, first we'll go side bending, but in here you will use your right hand more, and you will feel deep stretch, and catch your feet and twist your body. Mình cố gắng mình kéo căng cái phần cơ đùi của mình ở bên chân phải. Okay, come back. Inhale, both hand up. Right hand back side, and bend your right leg. Sorry, left leg. Có chân trái lại. And then you will lift your hip up and go away front side. Just you will activate your glute. Đây này nè, đây này nè, đây này nè, Tay trái xuống sau. Nâng lên mình siết cơ bao lại nha. Đối cổ chân thanh hàn, cố gắng đối cổ chân. Come back.
Inhale, both hand up. And in here you will drop your right hand back and slowly little bit bend your right leg. You can use block also if someone not feel comfortable. And this leg a little bit near. Inhale, lift up. Okay, down. Come back center. Straight your leg. Both. Inhale, center, and go forward bending. More deep. Okay, come back. Relax. You understand? In here you can change it also, no problem. Kiểu đúng không? Ở đây mọi người thay đổi ở tư thế nào cũng được hết. Một ví dụ nè, vặn về giữa chân lên và mở chân sang hàng. Thay đổi cách này. For example, and use block. Sử dụng chặn để Block. chặn cho nó không có lăn. And same you can do, and you can bring it this leg near and this leg bend, and then Chakrasana. Có thể co chân lại nó dễ hơn mình tập ngã ra phía sau. But if you not advanced, just normal also okay. Just bend your right leg and then lift up your body and just okay. Nếu mà mọi người mới thì mọi người chỉ cần làm tới đây thôi, không được phải ngã tay kia ra phía sau để ra bánh xe đâu. Yeah. So now I ask you one question. She feeling difficulty to do practice. Why? Mọi người chắc thấy khó khăn trong khi những cái chuỗi nãy giờ mọi người biết tại sao không? Why she feeling difficult to practice? Pain, uncomfortable. Cái cơ thương chưa khỏe. I'm sure nó có bên Hamstring. But she doing exercise same like you. You both practice together same. She also did every exercise to open her hamstring same like you. But you improve, she not improve. Mọi người tập sao thì chị chắc tập theo vậy mà sao mà chị chắc không Vậy là tiến bộ mọi người thở cái hơi thở nó không có được cân bằng. Ok, tay sau cứng, tay sau mềm. Ok, hiểu magnesium đi. In her body have okay. In her body have lack that. So she not helping her body, not helping her to stretch her muscle proper. You understand? Thì nói trong người của mình nó đã có những cái chất đó cho nên nhưng mà những cái chất đó đôi khi Cái đó cái khó đó quá, nó không không nhớ có chăm được rồi. gì Hả? Không hiểu cái đó thầy ơi. Phải ăn cái gì vô để cho Ăn protein hả? Ăn protein hả thầy? So you will actually have to change the nutrition, right? Food, Ăn protein hả? không phải protein. Chứ ăn cái You gì? study 200 giờ about cell with food. Nghỉ bữa đó em nghỉ Giờ rồi. mọi người học về dinh dưỡng này kia ai dạy? Nghỉ rồi. Không có học dinh dưỡng. Học dinh dưỡng. Vậy hả? Không, khóa em cũng không có dinh dưỡng. Khóa chị cũng không có dinh dưỡng. No, no, about the muscle cells. Em nói về cả tôi quay mọi người trong 200 giờ ai dạy? Có luôn. Not study. So you see, if you not study, it's your loss. Không có dạy cái đó thầy. But you remember that. But you remember that you have that knowledge already. So in her body, in her muscle, not have enough nutrition. Okay. So what her muscle need nutrition? Protein, vitamin, Canxi. omega 3. You can say is magnesium, Magnesium. zinc. em dạng sạch lên mạng. Okay. So if she eat three things together,
in balanced food and practice together. So her muscle will recover and her muscle will strengthen her stability and flexibility very good. Nhưng mà thầy nói về những cái sự thiếu hụt về cân bằng dinh dưỡng trong cái việc mình ăn uống xong cơ thể của mình nó cần phải hấp thụ chất dinh dưỡng thông qua cái việc mình ăn uống. Thì do những thiếu những cái chất đó cho nên là cái người gì nó sẽ thiếu cái dưỡng chất để mà nó nuôi sống rồi cũng như là nó sẽ phục hồi chậm hơn người khác. Cái sự tiến bộ của mình nó lâu hơn người khác nhưng mà đa số là những cái lỗi để nó lại của mình những cái thay đổi dinh dưỡng của mình. Understand? Không hiểu. Hiểu thầy, nhưng mà mấy cái chất á anh không nhớ được. What she saying? Nếu cái đó là thiếu protein omega 3. She cannot remember the name of omega 3, magnesium, calcium. So first you have to eat for yourself. Nói chung là Do for yourself. Do yoga for yourself. tốt nhất Apply yoga in yourself. mình nhớ mình đi làm cho bản thân mình trước từ từ nó sẽ làm mỗi ngày mọi người ăn mà mọi người ăn cái này để bổ sung chất gì bông cải xanh chẳng hạn thì nó bổ sung chất gì mọi người ăn mọi người Let Google share. Okay. 1 week. từ từ sẽ nhớ là 1 week focus your food. What are you eating? Just focus in your food and see it carefully. What is in my food? What is carb? What is protein? What is magnesium? In my food have or not? Just see it 1 week and follow it. After that you will see your mind will habit that. nhưng mà mình cố gắng mình ăn uống xong mình để ý hơn xíu mình đọc thành phần đi mua đồ cũng nên đọc thành phần cho Mọi người cứ theo Vũ là được. Vũ ăn gì mọi người ăn cái Vậy đó. là phải search, mỗi lần đi chợ là phải search coi cái đó là cái gì, có cái chất gì hả? quen để mình biết là mình ăn để mình bổ sung cái gì đó là một cái thói quen lặp đi lặp lại nhiều năm thì mọi người Okay. nhiều sáng mọi người nhớ mà. So it's same like I cannot make you remember like this, but if you do practical with your yoga learning, so it's more good. So I cannot make you every day. What is this? What is this? Để không có nhắc cho mọi người, không có giúp cho mọi người nhớ được đâu, bản thân mọi người tự nhớ, tự xem bản thân của mình ăn uống. What I am saying with you is very important things. So you have to remember this. It's not for fun or for time pass. Nhưng mà những cái mà thầy nói nó không phải là để giết thời gian, để cho mọi người biết được cái tầm quan trọng của nó. Tại vì đôi khi mình tập luyện mà mình không có ăn uống tốt thì cơ thể của mình nó sẽ lâu, nó sẽ tiến bộ lắm. Em có thầy giống như có nạp mấy cái giống như là cái gì mà thầy đã uống có Thực phẩm chức năng. Protein động vật. quay Thực quay phẩm. đi đâu mấy cái đó nó có tốt không? Ăn thực vật. Cái đó là thực phẩm chức năng đúng không? Giống Curious about like Cái thực phẩm chức năng. they need to use like protein Vậy là hỗ trợ. powder or Vậy là chị muốn Natural, thì nói chung là Natural. cái tính của thầy thì biết rồi mà tự nhiên thầy là em natural. Try to do natural food. ta ăn đồ ăn tự nhiên tự sống đừng giống như ăn là đồ đóng hộp chị không thể nào ăn nhiều được. quen cái này vậy như là nó sữa hả? Vũ omega 3. giống như là nếu mà mình ăn là mình ăn không có thể nào mình ăn nhiều được, không ăn đủ chất. What she saying? Hmm? Vũ What she saying? She said she cannot eat more. Sao chị giống như mình không có thể nào mình ăn nhiều được á. nếu mà kiểu ý chị mà cho nên là for example like if you provide yourself one scoop of whey powder so if equal to you bring one liter of milk just count for protein. I tell with you again, I'm not sitting here for business. And who's selling protein? They're selling it for business purpose, not society solution. Cái quan điểm của thầy Society solution is knowledge. In Vietnam, have everything available. You are not living in Canada, where not have 6 months only ice, have not. So powder, dry things for them. We have everything available in our country. You just need to knowledge what is good for what. So for example, milk available in here, tofu available in here, okay, all kind of vegetables is available here, all kind of seafoods is available here, all kind of another things, all kind of seasonal food also available here. So why you need to think about powder and capsules? Think about natural and use your knowledge with nature.
ý của thầy là kiểu giống như là ở đây mình đã có nhiều đồ ăn tự nhiên rồi, mình đã có một cách tiếp cận nó dễ dàng hơn so với những nước khác. Những nước khác đôi khi họ có tiếp cận làm những sản phẩm đó để mà mục đích chính của họ là bán nhiều hơn. But she Cho think nên là cái việc mà she is not enough. cái quan điểm của em Not giống như enough. của chị đó thì This gym dialogue. nó sẽ không This giống dialogue như from thầy. gym. You are not eating enough protein. Buy this product for make balance in your Đối food. với thầy giống như là Don't think that. như người bình thường được. Đối với em không phải người bình thường. What? Thầy sẽ làm khác. I tell you openly one thing. Usually the person seller and marketing person, they always talk this way. Your food is not enough. Add one scoop of protein in your diet. It will balance your diet. Why they saying this? Really they not want to care you. Actually they want to sell it. And after sale they get percentage something. And this dialogue they talk with everyone, not only one or two. Every single person they talk same. Your food not enough, your food not enough, your food not enough, your food not enough. If I also go to meet them, they will talk with me same. Sing your protein not enough in your food, eat this. So it's dialogue, they repeat it everywhere. They not choose someone special. Nói chung là cái việc của người bán á, người ta nói là mình kêu để người ta bán hàng. The fact Cái việc của mình thì she là is người về ta đó mua. tiêu thụ những thứ mà nó tự nhiên nhất thôi. Nhưng mà ý của thầy là Nó cái hết ý của hụt thầy. đó, nó hết mua luôn. She is Bà đó bà bắt bà enough. than. Okay, according to Hồi trước already have available in the internet how much gram protein you should eat every day, how much carb you should eat every day, how much cholesterol or omega bra or magnesium is same, how much you need to take. That is already available in your chat GPT, available in your Google. If you want to do work with that, just research and you got answer and you can make balance. And your gym trainer, your yoga trainer all saying from there. They also not have much research about it. We also study from the science, what science said. So it's available in Google easily. So if you want to work with this, so 1 week study, 1 week research, 1 week practical. So it's your answer. Nhưng mà mọi người phải tự tìm câu trả lời cho mình. Cảm thấy dưới cái gì á thì lên Google. So I used to research for myself. First do for yourself. Yes. And I have to eat example 1 kilogram meat per day. Why eat 1 kilogram per day? For protein. Protein for what? For build muscle. Yes. So yoga not want build muscle. Yoga want make healthy muscle. You have to remember that. Yoga purpose not build up muscle. So yoga diet will not go that way. Yoga have to eat less, drink more. Eat less, drink more. Drink do water hả thầy? normal drink water. You understand? It's not for build muscle. And what I am saying is for build muscle. Okay? You understand? You understand with me? Yes. Okay, tiếp tục. Second one will come back side. You understand? Lên đầu thàm. Xin lên nha. Nó sẽ lên gần cái thảm á. Tiếp. Okay. This one exercise is very good with whale who have slip disc. Nhưng mà bị trục đốt Back sống á, pain. những bài tập này nó sẽ tốt cho những người đó. Okay. Đốt sống. Trục đốt sống á, Do vấn đề về địa đệm á. and this will help your spine, one line and natural bend Nó sẽ giúp cho mình and support làm cho also. mình có cái đường cong tự nhiên hơn, đường cong sinh lý của mình nó sẽ được cải thiện. And they feel very comfortable with this. Bị đốt sống lưng mà em biết là bị. Okay, so in this you will do two activity. One is upper back, one is lower back. So when you want to do upper back, so upper back on the wheel,
and just little bit lift your hip up, little, and then down push, and both hand over the head and push down and look back. Đó là Mông mông xuồng. phía sau của anh, hạ mông xuống gần xuống chạm với cái vòng nha, hạ mông xuống chạm Lưng trên lên bằng, lưng trên lên bằng. cái lưng trên thì nằm trên vòng, nhưng mà cái lưng dưới của mình phải chạm vô cái vòng. Thả lỏng xuống. Come back, quay lại. You feel or not upper back? Là mọi người cảm thấy cái lưng trên của mình nó được kéo giãn. Có. Okay. Hãy So- đá dữ ta. When you do this, just like little bit up and stretch your hand, push your hip down and use your head. Head will touch with wheel and just continue. Động tác này mình có để cái đầu với lại cái lưng trên của mình chạm với cái vòng nha, còn cái lưng dưới của mình hạ xuống thấp nhất có thể. Chầm mông xuống. Trong hạ mông xuống thấp nhất có thể. Okay, come back. Okay, special who do office work. Người nào đó học nhiều ở nên làm cái này. They not stretch their thoracic, all upper back muscles. So this one will make it opposite, and it will give them very good feeling. Mà các bạn có cái video học cái dạng cuộc sống của họ sẽ nguyên cái lưng của mình luôn. Okay, and same with the lower back. With lower back, first will upper back, then you will go to lower back, then both hand side, and then slowly move back. Đối với lưng dưới thì mình để hai tay sang hai bên là mình đặt lên giống như hai đầu chạm đất. And then hand overhead, palm facing down side, Mình đưa hai tay lên đầu chạm xuống dưới đất and then slowly come back. rồi từ từ lăn trở về. Come back. Again, làm lại. Này làm lại không vâng. Mở tay sang án 6, bàn tay xuống, đi sau cho thân bẩn. Đi sau. Và lưng dưới lên bằng lower back on wheel. Tay qua đầu, úp bàn tay xuống. Okay, then come back. Okay, is basic, beginner. If advanced, so do how? Nâng cao. Đây là những người mới còn tôi nâng cao thì mọi người Nắm làm bằng. sao? Nắm bằng và khuỷu tay xuống. Drop your elbow down and then lift your hip up. Lift your back up and then open your upper back more. Đẩy mông lên, đẩy vai lên. Okay, come back. Tomorrow we'll do this. Tomorrow morning. Sáng mai tập 5 ván, khuỷu tay xuống, đẩy mông lên, vai lên và mở lưng trên nhiều. Okay? Sáng mai mọi người tập đẩy điều này cho mọi người nhớ. And after this, front wheel, front side. Then both legs on the wheel. Còn cái này sẽ lên vòng nha. Inhale, both hand up, and exhale, down. Inhale, both hand up. You can do if you want. Hai tay sau, đẩy mông lên, siết mỏ vai, dang bắp tay, thả lỏng xuống, hít vào. Ok, gập chủ tay xuống, thả lỏng. How many times? 3 times. 3 times. Ok, come back. Thả lỏng chân, gập chân, butterfly.
Okay, come back. We have 2, 3, 4 sequence, 4 activity. You can add more. Cái gì mà 14 chuỗi của vòng rồi đó thì mọi người có thể Okay, so when you will teach, try to teach this way and improve this more, do more better this, more useful, more deep stretch, more activate your joint and muscles, help them. Khi mình dạy chuỗi yoga cái vòng á, thì bạn làm giống vậy hoặc là làm tốt hơn. Okay, and after then you will come to cat pose. Mình sẽ thấy con mèo bò. In here you will stretch your shoulder and upper back. Hai tay lên Đây vai. mình sẽ kéo giãn vai với lại lưng trên của mình. Okay, hip and knee one line. Không với lại gối mình thẳng hàng. Hai tay. Hip vào. Đi lên trên. Thở ra, bàn tay lên vào. Mông đôi, thân hàn. Và ấn vai xuông, đầu xuông. Dáng lưng trên. Hít vào lên. Tiếp tục thở ra lên trên. Mông lên trên, tay lên trên. Tiếp lên trên đi, thở. Tiếp mông đôi thân hàn, hip and knee one line. Ok, lên. Hả? Dán không? Lưng trên. Dán lưng trên. Ok. Ấy là lưng trên với là lưng đùi. Tập lưng đuôi thì bấm sào. So this is all upper back, so now come to lower back. Ok. Teacher, can you teach adjust? Không phải. Định ý là gì? Alignment, right? Alignment of this pose. Okay. I want to tell you first easy way. What is the purpose of do this exercise? Open upper back, Upper back. shoulder. Do now. Mục đích của việc làm bài tập này để làm mở vai và lưng trên. Okay. Where are you feeling pressure? Bên đây hay Shoulder. làm vai. Shoulder and upper back. okay. Come back. So what you did for this? See yourself. What you did for this? Where is your hip? Where is your knee? Where is your hand? See this. But when I do this, it's still okay. Okay, no problem. But if you make your hip and knee one line, do again and check. Mình có đẩy mông về phía sau như vậy là thành. Đẩy mình như sao nó đâu như nào. What is the difference here? You see something? Yes. What? Harder. Huh? Harder. Okay, come back. So teacher have to work like this. They have to practice. Not only I tell you hip and one line, then you cannot remember. Có phải có. You have to do it. After then you will easy to understand. This also no problem. Ở đây cũng không sao. Thì đó là lý do tại sao thầy của mọi người tập để cảm nhận được cái sự khác biệt, chứ bây giờ nói nhiều lần cũng không nhớ đâu. Okay? But my tập thì biết được. But you remember to sequence first. And purpose of doing this, stretch your shoulder and upper back. And hip and knee one line. No one teach me this. I did by myself practice. Then I see is something difference. It's make my lumbar spine also stretch, not only upper. Đây là do thầy được tập, được cảm nhận, cho nên là từ thay đổi. Chứ đâu ai nói với thầy cái này đâu. And I want who practice with me, they build up experience by their self. Nên là cái việc mà mình tập luyện mỗi ngày á, thì làm cho cái gia tăng cái kinh nghiệm tập luyện của mình lên, mình sẽ dạy nó ok hơn. I will give you 1000 PND and you make it 10,000 PND. Giống như cái việc mà người khác đưa mình 1 triệu á, cái này bị 1 triệu mình phải làm cho nó sinh lời ra. Hiểu không? Đâu sao tôi hiểu ở đâu. So maybe you should give an example. For example, I give you. Hiểu không? Là sao? Anh chưa hiểu đây nè. Thầy ví dụ tiền rất là dễ. Ví dụ đưa mình 1 triệu
nhưng mà mình biết sinh lời ra thì giống như là thầy thì giống như những tư thế như vậy nhưng mà thầy tự phát sinh ra. Okay, so you will increase more experience, and I want that you should more smart here. Okay, second, lower back. Tự cái môi. Lower back. Now you will use the wheel back side. Chỉ có lưng dưới đặt vào phía sau. And wheel under the feet. Lùi sau. Vòng chính giữa chân mình giữ lại. Okay, I am teaching you like intermediate and beginner things, not advanced. Dạy cho mọi người không phải là nâng cao nha, cơ bản với lại trung cấp. Okay, then right leg, right toe, Chân phải để lên cái vòng, right toe on the wheel, chân duỗi để lên vòng nha. and both knee one line. Okay, inhale, both hand up. Hip little bit forward, mông về trước và tay trái xào nâng bàn chân trái, quái thân hàn và mất lên lì. Come back, lì. Đây là ngồi xào đi, ngồi lên vòng. Một lần như này đấy. When I teach, first I share with you the experience of teaching, okay? When I teach wheel yoga, so in wheel yoga I try to help many asana with wheel. So for example, when I teaching back bending, so after then I will try to teach them Shirsasana. You also doing everyday practice that way for pincha and handstand. Để thấy khi mà thầy dạy vòng thì có thể dạy những cái bài mà liên quan tới vòng, thì sau khi mà tập BP xong này có thể tập những cái bài về thăng bằng mặt đầu. Okay, so for example, Shirsasana. So you can see here my side first. When you teaching this one leg, both hand up and left hand back, one line, come back, both hand down, and in here you will teach them châm chuối. Ở đây dạy được châm chuối, pincha và tay chuối 3 bài nghiêm túc. Số 1 là châm chuối thì đặt tay đâu xuống, đẩy mông lên, chân này không phải sao, chuột, sáo, đẩy lên 90 độ, từ từ, một chân, xuống. Muốn dạy pincha thì gấp khuỷu tay xuống, gôn chân hay bàn chân được. Ví dụ sinh là bụng khỏe, vai khỏe thì gôn chân lên cũng không sao. Đẩy mông lên, chân trái lên, xuống, xô bằng, handstand. Gần một chút, đẩy mông lên, and toe up, xuống. You understand? Hiểu không? Thì khi nào đang dạy, when you teaching in public, so you have long journey, not only one class. So when you teaching, be patient. Step by step, in one week you will cover many things together. Not only in one day try to apply all adjustment techniques. Những cái chỗ mà thầy dạy á, nó phải đến từ nhiều ngày tập luyện, nhiều ngày mà đi dạy mới làm được cái đôi khi mình đi dạy nó có thể nào mình nhớ được những cái chuỗi liên hoàn dài như vậy đâu. Okay, so for example, when you teaching wheel yoga, so you teaching basic Shirsasana for elbow press, shoulder up, lift your hip up. So they will make habit to do it slowly, and after 3 months they will finish 2 asana easily, Shirsasana and pincha. They can achieve if they understand elbow press, shoulder up, lift your hip up, try to control like this. Khi mình mới dạy mình chỉ dạy những cái cơ bản nhất là tư thế thăng bằng mặt đầu, như hồi nãy mình làm được rồi để người ta cảm nhận được. Sau đó
Okay. nào mà người ta tập 3 tháng sau người ta tiến bộ hơn, mình dạy người ta đứng cha chẳng hạn, hoặc tay. And purpose of teaching yoga, not achieve asana. Purpose of practice yoga, balance energy, help every single part energetic, help blood circulation, help enough nutrition for your cells. So purpose of practice is that. Mục đích của việc tập luyện yoga là giúp đỡ cho người khác, giúp đỡ cho bản thân mình, tăng cường năng lượng của mình nhiều hơn, chứ không phải là thực hành để mà tập cho đủ asana. Okay, and when we practice, so one day you can do easily. Mình tập nhiều là sẽ có tiến bộ thôi. Okay, so for example, Cham, she have problem with her hamstring and she my student, and I will think how do I give her solution that she will not pain. So I will give her some advice, how to eat, how to practice. Then I will check her after 3 months. After 3 months she got some changing or not. If she is still not getting change, I will continue focus on her 6 months. After 6 months, I am sure she will get change. Việc đi học, đi dạy chẳng hạn, để ý học viên của mình ai mà yếu, mình có thể lưu tâm tới họ nhiều hơn. Rồi đó mình để ý theo dõi 3 tháng, mình đưa lời khuyên cho họ nên làm gì. Nếu 3 tháng sau họ vẫn chưa có thay đổi thì mình chú ý đến họ nhiều hơn, đưa cho họ lời khuyên hơn nữa để mà họ làm theo cái dòng 6 tháng thì chắc sẽ có thay đổi. You understand? So you have to understand why are you teaching, what are you teaching. So that is the logic behind your teaching. When you know why are you teaching and what are you teaching. Khi mình dạy mình phải hiểu là tại sao mình lại dạy, và mình đang dạy cái gì là được. Okay, so when you have in your mind why I am teaching and what I am teaching, when you know that, so that is the real thing. Okay, chấm chuối, pincha, handstand, and saudo. You see here. After then you can, if you want, you can teach more leg front. Chân trái chuốt vừa chân phải lên vẳng thân chân, mông thân hàn, đầu gối trái, cổ chân trái thân hàn lên. It's little bit difficult, but control and balance. Cái này khó, Hai có tay. kiểm soát và thăng bằng nha. Một chút sao. Try to do. Cố gắng những động tác đó, hai tay của mình hơi ngã ra phía sau. Chân phải, đầu gối thẳng và mông xuống. Giữ thẳng chân phải. Chân phải thân chân. Mông xuống nữa. Ok, vừa cảm giác bàn chân. Siết chân. Ok. Đầu gối thẳng, chân phải siết chân. Hai tay xuống. Hai tay xuống sáo, chân trái một chút. Bên phải. Ok, một lần đi là đấy, एक बार कोंडिन्यासना, दोघंही phải xuống đi, एक बार कोंडिन्यासना. I biết chaturanga, I lambuk chaturanga. Who can do chaturanga? So it's easy for them. So you can tell them just left hand under your left thigh and just let your leg up straight and look forward. Chân phải lùi sau đi, chân phải lùi sau tiếp, sau nữa thần chân phải. Ok, chaturanga. Ok, xuống, chân xuống, không cần chaturanga đấy, đối xuống. Như này đấy, ví dụ díu không làm được chaturanga. So what you will give her option? Thì ở đây là dễ nhất là ok, tay phải gấp khuỷu tay xuống, và tay trái bóp tay xuống đùi, và siết chân thân chân mặt nhìn thẳng. Díu làm đi. Chị không làm được cho tôi đang ra, chị làm cái này nè. Luồn cái chân ra. Em luồn cái tay xuống cái chân á. Đúng rồi, đúng Ok, rồi. tay phải xuống, tay phải gấp khuỷu tay xuống.
Ok. Đúng rồi, đúng rồi. Chân Rồi. phải sáo, thân chân trái Rồi chuốt, duỗi thân duỗi chân chân đi. trái đi. Quay lên trên một chút. Tay trái sau một chút. Tay trái lùi sau một chút. Ok. Duỗi chân ra đi. Siết chân, siết đầu gối nín thang đi. Đầu lên. Siết đầu gối. Mông xuống một chút và nín lên. Đầu gối thẳng. Ok, xuống. Ok. Hiểu không? Nhà đua không? Đôi bên. Ha. Đôi bên nói đi. Đội bên. Chân trái. Chân trái lên vòng thẳng chân. Đó. Chân phải đó thầy. Canh cục lạc đà trước. À. Đầu gối xuống, mông thân hàn, đầu gối thân hàn. Hít vào, hai tay lên, vươn cao, vươn tay lên thẳng. Thở ra, tay phải chạm gót chân phải, Ok, ai không làm được thì tay nắm chăm lùng cũng được. ngã về sau, hít vào, trở về, Móng tay xuống, móng tay xuống, đan tay chồng chuối. Nói đi. Hai tay đan lại, Quay chiều tay thân hàn. vai và tay thẳng hàng, Đẩy mông lên. đẩy mông lên, Chân phải cao lên. chân phải cao lên, Đó, gập chân. Ok, một chân lên, không hai chân. Only one leg. Ok, đẩy mông lên, một chân lên, không hai chân. rồi trở về, Xuống. xuống, Bây giờ bình trang. viên Gấp cha, khuỷu tay xuống. gấp khuỷu Lùi tay sau một chút, xuống, gập chân phải, gập chân trái chuốt một chút. Ok, đẩy mông lên và chân phải lên. Right leg up. Ok, đẩy mông lên, good. Tiếp lên. Xuống. Handstand. chân tay xuống. Lùi sau. Ok, lên trên. Mông lên trên, chân lên trên. Đẩy mông cao lên. Theo tên nha mọi người. Ok, lên đi. Lên. Ok, đẩy lên. Đó, thăng bằng, ok. Good, xuống. Bây giờ, chân phải lên chuột. Rồi, chân phải lên trước, Ví dụ là hai đẩy. Right leg. Ok. chân trái thẳng. Chân mình một, chân trái Về thân phía chân. bên một. Đầu gối cô chân thân hàn. Đầu gối cô chân thân hàn. Good. Hít Hai vào. tay lên. Hai tay lên, thở ra, ngã về sau, Ok. Quay lại. Tay trở xuống. về. Bây giờ con đi nha. Được đi, chân Chân phải. một chút bên phải. Tay phải bóp tay xuống Tay đuôi phải lòn vào cái Lo. Ok. rồi bắt Hai đầu chân cái chân phải trượt lên trên, và chân trái thân chân siết chân. siết chân thẳng ra. Chân từ lên ra. Rồi. Xuống. Để Ok, tha lòng xuống. Bình thường. đặt chuỗi này lên ha. Ok. Về. You understand? Class. Hiểu không? Không hiểu này. Class. Hiểu và phê luôn. Hả? Is it dangerous for public class? No. No dangerous. I see danger. You see dangerous, but when you will do it, you will see it's easy. So what do you do? But you have to use block. Đừng uống nước. With the public, Đừng uống use nước. block. Uống nước cho Mà nó để an toàn thì nên có cục gạch để giữ lại. Tất Nhiều người họ không kiểm soát là được cái tốt. cơ địa mình nó đang tập, nó đang nóng lên đúng không? Nếu mà mình uống nước vào á, nó sẽ hạ xuống. Okay, and if you find this dangerous, so no need to teach. But I will teach. With me, it's not dangerous when I teach. Because my mind is enough to control my class. Ai thấy nguy hiểm đừng dạy nha, để thầy dạy hả? Không sao. I have experience with this class. Có kinh nghiệm để thầy dạy cho mọi người không có kinh nghiệm. Thấy nguy Okay, hiểm mà họ dạy. so after then, Lagda, nâng cao. Hai chân của mình. Lạc đà trên cao nha. Okay, so in here, who have good practitioners, so no need to touch your hip on wheel.
3 people. Basic beginner đau lưng thì một chút lên trên và lưng duỗi lên vòng. Lower back. If you are weak person, not strong enough, back not strong enough, so your lower back on the wheel and both hand hai tay chuốc, hít vào, nín thở and tu sau. Mở vai và nín sau. Lên. Go. Come back. Okay. And if you want more deep, so hit on the wheel. So in here same. Inhale and you will come back. Siết cơ một. Nếu muốn căng hơn thì làm như vậy nha. Nằm bập chân. Nắm lấy đầu gối của mình á. Lên. Siết không nắm lấy đầu gối nha. Come back. Okay. So in here you can adjust, you can teach how you want teach. Chakrasana you can teach, catch your knee you can teach. How many things you can teach here? Ở đây ngã lưng thì mọi người biết có mấy biết thể. See here, when you will go back. Sau nè, hay là nắm cổ chân nè. Hai tay xuống, buông tay lên buông chân, nâng buông chân. Okay, một. Đó là một cách ngã ra phía sau. Second, you can teach catch your thigh front. Cách thứ hai nắm đùi trước. Same like this, you can teach according to your experience, according to your understanding. Tùy vào cái sự hiểu biết của mỗi người nha. Tùy vào kinh nghiệm. After finish this, you just need to lower back, upper back. So in here you will teach chin stand. Also you will let front side your wheel. Đặt chân lưng dưới lên trên, thì chỉ qua. So Tập với cái chia sẻ. first you will little bit relax with the baby boat. Nhẹ với đứa em bé chứ. Okay, lên. Chin stand. Ready? Tập Dậy đi. Lùi sau. Vắm xuống bụng, vắm. Tay trước, xem con bỏ. Cao. Nín thang. Cow pose. After cow pose, you will little bit move your body front, and then slowly drop your elbow down and lift up your leg. Giảm cầm xuống đưa chân lên. Slowly. Bụng chấp vào, bụng không lên. Đôi thẳng đi. Ok. Chân lên dịu, chân lên nữa. Cao lên, ok. Come back. Instant được không? Không, ở đây là chin stand là cơ bản. Mục tiêu của ta phải là làm ngược hai chân lên. Cái này là cơ bản thôi, mục tiêu của nó là bữa thầy dạy mọi người đó, người ta chịu thẳng. Ok, giữ ở đây. Ok, come back. Chin stand. Like that. Chin stand. Uttanasana, Shalabhasana. Thì một thầy mới nhắc lại thôi, động tác đặt đà với lại chia sẻ Uttanasana với Shalabhasana. Savasana. Okay. After here, you did sitting also, on knee also, on chest also. Now, đúng lên. Dường như mình đang mở hết phần lưng của mình với cổ của mình này đó. Xoay tay. How many times? 10 lần. 10 times. Another side, how many times? 10 times. After then, relax your hand. Then, little bit relax your back also, knee also by this.
another side, south, 6 time, 5 time, 4 time, is up to you. Okay, relax. When we stand up, so you can use wheel or not? Khi mình đứng lên mình sẽ What we can use? Can Okay, you tell me stand first. on. Stand on wheel. Yes. One and okay, stand low. Next, what we can use more? Lift wheel up and do something. Okay, to Sleep. sleep. No. Front split. Yeah. Okay, I will teach you this also. Front and side also have. But in standing, we can do stand on the wheel. Okay, this for your, when you see the time not finished, you can use some standing. So first you will start with the side bending. Side bending with wheel. So you will catch the wheel like this. And lift up. In the middle your palm. So see here have two technique to catch. One this and one this also have. No problem. Both you can use, but I think this one is more okay. Little bit open your feet, shoulder level. Hít vào, inhale. Deep bên phải. Nín thở. Lên. Thở ra thì không kiểm soát được. You understand? If you exhale, it's hard to control. But inhale, one nín thở, hold your breath, then go. Tight muscle. Use all muscle. Nín là đấy, hít vào, đôi bên. Lên. Thở ra. Lên thở ra hả? Hít vào, Đầu là nín thở. phải. Lên, thở ra. Chạy, hít vào. Left side. Lên, thở ra. Okay, once. Both sides, how many times? 3 times. Okay. 3 lần, okay. 4 lần, okay. After do this, so in standing, you can do bổ câu đung lên, Natarajasana. Okay, and nâng cao thì đơn giản. How? Kéo cờ. Do how? Kéo cờ. But you use wheel how with this? Có vòng ngoài chị. Đung lên. Đung lên là đơn giản. Đung lên là rất đơn giản. Đung lên thì sao? Bay tất cả làm được. Đung lên sao? Cây, 5 ngón chân, chín bình ba, 5 ngón chân lên, bổ câu. Đung lên thì rất đơn giản. Người nào cũng dây được. Use wheel. So for example, one asana, làm đi, lên, kia chân lên, Tadasana, đẩy vai lên, đẩy cột sống lên, hấp hút, vừa lưng duỗi, tập trung lưng duỗi này, đẩy lên cột sống, khớp vai lên, exhale, gót chân xuống, ok. Ví dụ ở đây là this is heavy nặng, nhưng ví dụ vam bé thì làm luôn cái đấy, trên bình bả, làm lúc thì làm đi. Cái vòng này nặng lên đó là 93. Ok, hãy nắng thì không làm được. Thì ví dụ nắng thì đẻ, vắm xuồng chút, một chút bên phải, tay phải lên vắm, và chân phải lên sáo, tay trái chuột, móng thân hạ. Tay phải lên vắm, chân phải sáo, tháo ra đầu gối. Hít vào, tay trái chân phải, tháo ra. Good, ok. Sau đó hít vào, tay chuốt, chân sáo, 5, 4, 3, 2, 1, tháo ra, khuỷu tay chấp đầu gối. Good, 5, 4, 3. Tay trái sang ngang và chân phải sang ngang lên, cẩn thận. Chân sang ngang đi, sang ngang, mông chân thẳng hàng.
5 4 3 2 gập chân và nắm cô chân, gập chân nắm cô chân, chân lên lên chân lên, nắm 4 3 2 1 tháo ra, chân phải lên vàng chuột. After that you will straight your leg. Hai tay lên. Tháo ra, gập chuột, hai tay nắm vàng, chạm chấp chân, dán chân. Hít vào, hai tay lên. Tháo ra, gập chuột. Hít vào, hai tay lên. Ok, tháo ra tay xuống. Sau đó khi nào dù when you will hold 5 giây thì ai được nâng cao thì chân phải, ví dụ chân phải lên bằng, xoay bàn chân dài một chút, gập chân phải, tay phải vái xuống vào lên bằng, chân thân chân lên đối thẳng, thân hai chân. Và ai không làm được thì dù ở đây bình thường. Ok, thân chân. Come back, xuống thẳng, đôi bên, vòng lên, vòng qua đảo lên, Hít vào, kiên chân lên, kiễng chân lên, mắt nhìn thẳng về trước, tập trung, hấp bút cột xương thân hàn, kéo giãn, khớp vai đẩy lên, cột xương đẩy lên, xuống, ribs, sau đó một chân xuống, vòng xuống trước, vòng xuống trước, tay trái lên vòng, lên vòng, chân trái sau, chân trái, chân trái sau, chân trái sau đi, chân phải xuống, chân trái sau, chân trái về sau và tay phải về trước, tay phải lên chuột, hít vào, tháo thở ra, ra, chiều tay gập trước đầu gối, vẫy tay vào đầu gối, hít vào, hít vào, tay đưa về trước, thẳng chân thở ra. sau, thở ra, gập Good. vẫy tay về gối, hít hít vào, vào một lần nữa, ok, giữ ở đấy, tay 5 giây, giữ 5 giây, hết 5 giây rồi, sau đó thở ra, chiều tay, gập vẫy tay về gối, giữ ở đấy, giữ 5 giây, 5 giây, sau đó tay sang ngang, chân Sau sang đó, ngang, tay hít vào. sang ngang, Cố gắng móng chân thân hàn. Ok, sau đó gập chân, nắm cô chân, tay phải sau lên bổ câu, nắm cô chân và chân lên, đôi lên bình thường. Ok, cơ bản mông lên nín thán rồi quay lại, tháo ra, chân trái lên chân chuột, trái lên dọc, lên. Ok, thân chân rồi, hai tay hít vào, hai tay lên, thở thở ra, gập chuột, gập về trước, cố Thân chân. gắng cầm chạm vào chân, good, hít vào, hít Wait. vào, hai tay lên, thở Thở ra, ra, gập gập người chuột. về trước, kéo giãn người và ráng cố gắng cầm chạm vào chân, Ok, hít vào. hít vào, Bây giờ ai làm được nâng cao thì xoáy bàn chân phải, xoay bằng chân phải, sau gập đó chân gập lại ai không làm được thì gập chuột và nắm cô chân bình thường. và bàn tay đặt cạnh Lên bàn vào. chân và Sáu, nắm bàn tay chân phải nắm bàn chân trái, và kiểm soát chân phải. chân trái hơi co lại xíu, rồi bắt đầu thẳng chân, Và đẩy mông lên, very good. So, trở về, thẳng chân. Ok, sau đó you already know stand on the wheel. You can do there many asana, no problem. Which asana you can do by yourself, you can teach them all. So you free for that. I will not share with you what you can teach on the wheel. And when you will by yourself try to balance on wheel, so you will understand how to balance. I also scared before, like balance on wheel is dangerous.
But when you use block, it's okay. But without block also you can balance if you want to teach. thầy đã chia sẻ rồi. But no need to teach like this. Use block. Chúng có thể dạy những bất cứ cái gì nào Tập trung. vòng nữa. Tập trung. Mình muốn qua tới thăng bằng. Tập trung. Sử dụng cái gạch để mình giữ thăng bằng. Không biết tiếp hay làm được như vậy. Oh, okay, good. So, okay. Okay, so ngồi lên vặn đi. We still have time or finish? Still have. Mấy giờ mình hết lớp chị? 3 giờ. Hết chưa chị? Hết rồi. Okay. So, see here, it's okay. Tomorrow, I will share with you front split, middle split with wheel. Okay, and Kondinyasana and some little bit more activity with wheel. Thầy chia sẻ cái chuỗi mà em gặp mọi người lấy vòng. Ngày mai Okay. Remember one thing. Tại sao hít vào thở ra? để cho tập trung kích hoạt phổi để đi chuỗi sâu hơn, để giữ bài sâu hơn. Why inhale exhale? Balance energy. Okay. You have to learn this. How to speak. You know everything, but you don't know how to speak. Understand? In your mind have everything, but you don't know how to speak. So you have to practice this also. How to speak. mọi người đã biết cái này rồi, đôi khi mọi người không có tập tập đôi khi mình nói nha, đôi khi mọi người sẽ gặp khó khăn trong dạy thôi. Okay. So whenever you will teach, so little bit special time. You have to talk little bit about breath mechanism. How breath work with body, and why it's very important in our class. Inhale, exhale. For example, in gym, when they take breath, inhale, so they use breath for holding core. Okay, but in yoga we not use breath for holding core. Only one or two asana we use to breath for holding, but our purpose of breath is maintain balance between body and mind and energy. Or what is energy? Energy in cell, and what is energy of cell is blood. In blood all nutrition but need muscle and oxygen from breath. So you have to make it little bit speech, 2 to 3 minutes. Khi mình dạy mình cũng phải nói về cái lợi ích của việc hít thở nữa. Bên tập gym thì họ hay nói gì hoặc là mình siết kho lại để mà kích hoạt cơ lõi lại để mà mình sử dụng cơ lõi để hít thở để mình sử dụng cơ lõi của mình tốt hơn. Trong yoga kiểu thầy muốn mọi người nói theo kiểu để cân bằng hơn. Ngày nãy thầy nói vậy đó. Okay. Cân bằng giữa cái cơ thể của mình, cái tâm trí của mình, rồi sẽ giúp cho việc tuần hoàn máu tốt hơn, sẽ giúp cho cái việc mà cấp oxy từ cơ thể của mình được đầy đủ hơn. And who will come tomorrow? Who will come tomorrow? Ngày mai ai đi học? Thật không? Mai mai đi học hả? Okay. So Ủa, ba chị đi học hả? you will study tonight about digestion system. Digestion. Okay. Mi à? You will study about lungs. Lungs phổi. Phổi làm gì? Tối nay mọi người về, mọi người sẽ Okay. hệ tiêu hóa, Tim. rồi mấy cái tim, rồi cơ quan, Blood circulation. hoạt động sao, tuần hoàn máu của mình nó sẽ như You thế study nào. about cells. Hồng tế bào. Jiu. Tim như là Okay. You have time 2 minutes. Thì mọi người Luôn học sẽ You will speak 2 minutes about what? mình nói gì cái đó. Digestion system. hãy nghiên cứu nha. You will talk about what? 2 minutes. Ha. Thảo 2 phút nói gì? Dạ. 2 phút Phổi. phổi. 2 phút tim. Okay. 2 phút cells cơ. Did I tell you? Blood circulation. 2 minutes. Okay. Thì ngày mai sẽ nói nhầm túc 2 phút liên quan đến cái gì?
Để xem Phương Nguyên có hiểu gì không. Luôn sẽ tìm. Ok, thank you. Thank you thầy. Teacher. Luôn sẽ tìm. Xem Phương thân đi. Dọn dẹp nha mọi người. This one can use with mama also. Giỏi quá mai chị My đi học. Chị My ơi, mai đi học rồi anh đi nha, em không có học đâu. Mai chị đi học sao? Ủa chị nói thứ năm thứ sáu mà. Là chị hứng là chị đi. Chị hứng là chị đi.